Picture of me. I can see a few people already there. Can you hear me? Chu Hai Kwang, for example. Give us a thumbs up if you can hear me. I think he can. I can see Zoe there, just a photo. And there's Yuan Ho, but just a photo. I'm here. Aha. How do I pronounce your name right? Do I say Yuan Ho? Is that right? Zoe, Z-O-E. Oh, well, Zoe. Yes, Zoe is easy. Yeah, we have that same name here. Yeah, you got it perfectly. Good. So it's all working? It's all working. Yeah. Really nice. That's always a relief. I like to get on early just in case I have to, restart my computer or something like that. But no, it seems fine. Yeah, it works perfectly. And do you use people's first two names? Would you be called Zoe too? Or would you just be called Zoe? Tu is my first name, is my Vietnamese name. Oh, okay. So would somebody call you Tu, really, then? Yeah, in Vietnam. But like there are cases where for foreigners it might be a little bit hard to pronounce Tu. Yeah. So that's why we have the Zoe to make things easier. So really, I should call somebody by their middle name if I was going to talk to them. Or would that be too No, you just take the first familiar? one. Actually, The first one's okay. The first name, yeah, the first name. Yeah. It's okay. But sometimes it's in the beginning, sometimes it's at the end. Yeah. Okay. Okay, just It's good because I think Chinese names are the other way around, aren't they? I think they have their family name first and then their personal name second. Same in Vietnam. Last name, yeah, the surname first and then the first name. Yeah. So yeah. So your third name. Oh yeah, you go ahead. Em ơi, em just let know. Dạ, em các dịch anh cho chị mọi ơi. người và mời thầy dạy đi em. Dạ vâng ạ. Mình bắt đầu luôn ạ. Bắt đầu luôn em ạ. Dạ vâng ạ. Dạ em chào các anh chị. Hồi nãy chị là thầy đang giết thời gian để nói chuyện với em một tí xíu thôi ạ. Thì bây giờ chương trình của mình đã khoảng gần 8 giờ rồi thì chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu luôn. Thì em chào các anh chị. Ở đây em tên là Tú hoặc là tên tiếng Anh của em là Zoe và em sẽ là MC cũng như là thông dịch viên cho buổi học của chúng ta ngày hôm nay. Thì các anh chị chúng ta hãy chuẩn bị tai nghe, wifi hoặc là 4G chất lượng cao để mình có được cái đường truyền rõ ràng, một không gian yên tĩnh cũng như là bút và sổ ghi chép để mình có thể chuẩn bị cho bài học ngày hôm nay. Những anh chị nào mà đã có thể nghe được tiếng em cũng như là nhìn thấy được em hoặc là nhìn thấy được hình thầy, mình có thể gõ vào trong cái khung chat chữ yes được không ạ? Để em có thể đảm bảo được rằng là tất cả mọi người chúng ta đều đã lắng nghe được. Dạ rồi, cảm ơn các anh chị rất là nhiều. Thì công ty Edunetwok cùng với lại giám đốc thị trường Việt Nam là Boss Uyên Hồ đã tạo điều kiện rất là tuyệt vời để tất cả chúng ta có mặt ở đây ngày hôm nay để gặp gỡ và học trực tiếp từ một người diễn giả hàng đầu ở nước Anh, đó chính là thầy Chris Croft. Và thầy là một trong những giảng viên hàng đầu của Vương quốc Anh và hiện tại cũng đang là giảng viên ở Edunetwok. Đến nay thì thầy Chris đã đào tạo cho khoảng 87.000 người trực tiếp cùng với 6 triệu người trực tuyến và hưởng tỷ lệ là 94% trong kinh doanh lặp lại. Thầy Chris cũng là một tác giả thành công với quyển sách đầu tiên tên là Quản lý thời gian, được xuất bản vào năm 1996 và đã được hoan nghênh rất là rộng rãi. Thầy cũng có hơn 10 năm kinh nghiệm làm quản lý cấp cao trong sản xuất ngành nhựa, ô tô và hàng không vũ trụ. Đồng thời thì thầy đã được mời thiết kế và trình bày các khóa đào tạo trong 4 năm với tư cách là giảng viên cao cấp tại trường kinh doanh Đại học Bournemouth. Và không để các anh chị chờ đợi lâu hơn nữa, chúng ta hãy cùng nhau chào đón người thầy tuyệt vời của mình ngày hôm nay. Welcome Chris Croft. Hi Chris. Hello, thank you very much. Vâng, cảm ơn rất nhiều. So you're going to translate everything I say as I go along, is that right? Yes, that's right. Vâng, và Tú sẽ là phiên dịch của thầy ngày hôm nay. Yeah, so I will pause every now and then for you to translate. Yes. But first, can I just say thank you to the company, Edunetwok Global from Singapore. Và đầu tiên thì tôi muốn gửi một lời cảm ơn tới Edunetwok cũng như là Edunetwok Global Singapore. And also Uyên Ho, the top sales director. They have chị Uyên Hồ. Yeah, so they've invited me to share these ideas with the top team in Edunetwok's Vietnam market.
Và bởi vì ban tổ chức đã mời tôi đến đây để có thể chia sẻ cho tất cả những cái nhóm bán hàng đỉnh cao ở Việt Nam này. So this session is completely unique and it's exclusively only for the best team in the Vietnam market. Và buổi học này là một buổi học đặc biệt độc quyền dành riêng chỉ cho những nhóm bán hàng đỉnh cao này thôi. So that's good. So I will start. And Rồi, để tôi bắt đầu nhé. And today I'm going to talk about success and happiness, big subjects. Và ngày hôm nay thì tôi sẽ nói về thành công và hạnh phúc, những cái chủ đề rất là lớn. Yeah, big subjects and very important subjects. Nothing is more important than this. Và chủ đề lớn cũng như là những chủ đề rất là quan trọng, không có gì quan trọng hơn hai chủ đề này. And you are welcome to put comments in the chat. Type comments if you like. I'll keep an eye. Unfortunately, I don't speak Vietnamese, but English comments I will make sure I can answer as I go along. Vâng, và trong buổi học này, khi mà anh chị có bất kỳ câu hỏi nào thì mình hãy cứ viết ở trong khung chat bằng tiếng Anh hoặc là bằng tiếng Việt. Bằng tiếng Anh thì khi mà thầy thấy thì thầy sẽ trả lời luôn, bằng tiếng Việt thì vào cuối buổi Tú sẽ dịch lại cho thầy ạ. Okay, so my first question is, I'm going to do these, okay? I will do these shapes in the next hour. Rồi, trong cái buổi ngày hôm nay 1 tiếng đồng hồ này thì tôi sẽ trả lời 4 cái hình ở trên đây. And my first question is, what is success? Vậy thì câu hỏi đầu tiên của tôi đó là thành công là gì? Các bạn hãy trả lời trong khung chat ạ. Thành công là gì? And I'm going to draw that here. So I think on here we're going to have two combinations. We're going to have enjoy and achieve. Và ở đây tôi sẽ trả lời bằng cái hình vuông này. Trong hình vuông này tôi sẽ chia làm hai bên. Một phía bên trái thì tôi sẽ để là enjoy, sự tận hưởng là chữ E, và achievement đó là thành quả là chữ A. And then we're going to have home and work. Và ở phía trên này thì tôi sẽ có chữ home, tức là ở nhà là chữ H, và cũng như là work, đó là ở công ty hoặc là việc làm của chúng ta là chữ W. Yes. So many people's plan is to achieve at work and to enjoy themselves at home. Đúng rồi, và với rất là nhiều người thì cái cách họ thực hiện đó là họ cố gắng đạt được những cái thành tựu ở công việc và sau đó là tận hưởng ở nhà. So they work very hard during the week to achieve their targets, and then in the evening and the weekend they have fun with their family. Thì thường là trong ngày hoặc là trong tuần thì họ sẽ cố gắng làm việc để có được những cái thành tựu của mình, rồi vào mỗi buổi tối hoặc là vào cuối tuần thì họ sẽ ở nhà và tận hưởng. And I think that's good, but also we should have these other two. Tôi nghĩ là như vậy cũng tốt, nhưng mà chúng ta vẫn nên đạt được hai cái khía cạnh, hai cái ô còn lại. So maybe if we can enjoy our work as well, that would be really good. Đó là nếu như chúng ta cũng có thể tận hưởng trong công việc của mình thì đó là một điều rất là tốt. And also achieving things outside at work. Và cũng như là đạt được những cái thành quả bên ngoài công việc của mình. And this achievement here could be anything. So it might be to write a book and upload it to Amazon Kindle maybe. Và cái thành quả mà ở bên ngoài công việc này nó có rất là nhiều định nghĩa. Nó có thể là bạn viết một quyển sách và sau đó là bạn đăng tải lên trên Amazon hay Tiki chẳng hạn. Or maybe to grow amazing plants in your garden or on the balcony of your house. Hoặc là bạn trồng được những cái cây cảnh rất là đẹp ở ngoài vườn của mình hoặc là ở ngoài ban công của mình. Or to climb lots of high mountains and go on big long treks and walks. Hoặc là mình chinh phục được rất là nhiều ngọn núi hoặc là mình đã đi qua rất nhiều đường đèo. So, whatever success means to you, the objective is to enjoy both home and work and then to achieve both at home and at work. This is what we must do. Thì cho dù định nghĩa thành công của bạn là gì đi chăng nữa, tôi hy vọng là bạn có thể đạt được cả sự tận hưởng khi ở nhà và ở công việc, cũng như là những cái thành quả ở nhà và ở công việc của mình. Thì đó là cái điều tôi muốn nói tới. So, I will come back to this later and we'll have another look at this. But first, I want to ask, is it possible to enjoy and achieve, or do we have to choose one or the other?
Rồi tí nữa thì tôi sẽ nói lại cái hình vuông này cụ thể hơn. Nhưng mà ở đây thì tôi có một cái câu hỏi là liệu chúng ta có thể vừa tận hưởng mà vừa có được kết quả hay không? Hay là chúng ta phải chọn một trong hai ạ? Tức là vừa thành công mà vừa vui vẻ, mình có làm được như vậy không ạ? So I'm going to do this by thinking about stress. Thì để nói về vấn đề này, tôi sẽ nói một cái điều ở đây, đó chính là về stress, áp lực. So, I haven't got room. So I saw this graph in a book a long time ago, and it was a graph of stress against achievement. Thì hồi trước đây khi mà tôi đọc một cái quyển sách thì tôi đã thấy được cái đồ thị này. Và đây là một cái đồ thị vẽ giữa một cột là cột áp lực và cột thứ hai đó là cột thành quả. So at this end, when the stress is very low, you are very relaxed and just say very relaxed. Rồi khi mà so this is where you're like, right. ở mà cái trục ngang này nè, khi mà cái áp lực của chúng ta nếu như mà nó nhỏ thì bạn sẽ ở trong một cái trạng thái rất là thoải mái, rất là thư giãn. And then as you go up the stress numbers, you start to have more and more pressure and you start to work harder and harder, maybe to the point where you feel unhappy and you can maybe not even sleep very well. Và khi mà bạn tăng cái thang điểm ở trên càng ngày điểm của cái phần áp lực này của bạn càng tăng lên thì bạn sẽ thấy mình mệt mỏi hơn và mình bắt đầu có nhiều áp lực hơn. So the question is, how much will you achieve as you at these different places on the graph? Vậy thì câu hỏi ở đây đó là bạn sẽ đạt được thành quả như thế nào ở những cái thang điểm áp lực khác nhau. And in the book, it said the graph is this shape. Và trong quyển sách đó nói rằng là cái đồ thị của chúng ta có hình dạng như thế này. With the maximum achievement at about 7 out of 10 on the stress graph. Đó là cái đỉnh, cái điểm cao nhất của thành quả của chúng ta là nằm ở cái khoảng chừng, cái thang điểm áp lực của mình là khoảng 7 hoặc 8. Because when you're here, you're not working hard enough to achieve very much. Bởi vì khi bạn ở chỗ cái mũi tên màu đen này thì bạn làm việc chưa có đủ cố gắng, bạn làm chưa đủ chăm chỉ. And when you're here, your mind is too unhappy for you to achieve very much. Còn khi mà bạn ở chỗ mũi tên màu đen thứ hai thì bạn sẽ thấy rằng là cái mình bị áp lực quá và mình không có còn đủ vui vẻ để đạt được kết quả nữa. I remember once I was taking an exam and I was so anxious that my brain just went, ooh, and I couldn't remember anything because I was so stressed. I did really badly in the exam. Thì tôi có nhớ là cái hồi nọ tôi đi thi thì tôi thấy rất là lo lắng tới mức mà não của tôi kiểu đóng băng lại và tôi không có còn suy nghĩ được cái gì nữa cả và tôi làm không có tốt. I like your translation of ooh. Thank you. So I looked at this graph and I thought, okay, maybe I should be at 7. Thế là tôi mới nhìn đồ thị này và nghĩ rằng là ok, vậy thì mình nên giữ mức áp lực của mình ở điểm 7. But then I thought, maybe it would not be very enjoyable to be at 7. Nhưng mà tôi nghĩ là cái áp lực mà ở điểm 7 thì chắc là mình sẽ không có vui vẻ gì mấy, mình không có tận hưởng được. To be right on the limit of what I could achieve, where I was almost too stressed. Bởi vì mình đã ở giống như là tận cùng cái giới hạn của mình rồi, mình đã sắp tới cái ngưỡng mà quá áp lực rồi. So I thought about a second graph where I had happiness on here. Happiness against stress. Thế là tôi mới nghĩ về cái đồ thị thứ hai. Thì cái đồ thị này, cái cột dọc của chúng ta là hạnh phúc và cái cột ngang của mình là áp lực. And I wondered what shape the second graph would be. And at first I thought maybe it would be like this. Và thế là tôi mới thắc mắc là không biết cái đồ thị nó sẽ trông như thế nào. Ban đầu thì tôi nghĩ là đồ thị nó trông như thế này đây. But then I thought, no, it's a different shape. Nhưng sau đó tôi mới nghĩ lại không, cái hình nó khác. I think it's like this, the opposite of the one above. Tôi nghĩ là nó như thế này, ngược lại so với cái đồ thị phía trên. So I think maximum happiness is when we have
some new things we are learning, and we're coming out of our comfort zone a little bit. Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta hạnh phúc nhất khi mà chúng ta đang có thể trải nghiệm được một cái gì đó mới và chúng ta có thể là bước ra ngoài cái vùng thoải mái của mình một chút. So I then was thinking about these two graphs, and I was thinking, do I want to be at 3 for happiness, or do I want to be at 7 for achievement, or maybe somewhere in between? Thế là tôi mới suy nghĩ là liệu tôi nên chọn điểm 3 để mình có được hạnh phúc, hay là tôi nên chọn áp lực ở điểm 7 để mình có được những cái thành quả thành tựu, hay là một con số nào ở giữa hai cái đó. So because I am a little bit of a strange person, I put both of these graphs into an Excel spreadsheet. Thì bởi vì tôi là một người cũng khá là kỳ dị nên tôi mới quyết định là bỏ hai cái đồ thị này vào trong một cái bảng tính trên Excel. And so I had achievement here, and I had happiness along here. Thế là tôi mới có cái đồ thị ở cột dọc của chúng ta là thành tựu và cột ngang của chúng ta là hạnh phúc. And I pressed a button on my computer, and this is what came out. Và thế là tôi ấn một cái nút ở trên máy tính của mình và đây là cái kết quả mà tôi nhận được. And at first I thought, oh dear, this has not worked out as a very good theory. Thế là ban đầu tôi nhìn tôi nghĩ là ôi trời ơi, cái này coi như là hình như giả thuyết của tôi không có hợp lý lắm rồi. But then I thought, actually, no, it does make sense. And I will show you by putting the stress numbers around the curve. Nhưng mà khi mà tôi nghĩ lại thì tôi thấy là không, cái này hợp lý đó chứ. Thì để tôi giải thích cho bạn thấy bằng cách là đặt những cái điểm áp lực lên trên đồ thị này. So you can see we start at 0, and at 0 we are not very happy because we're not doing anything, and we're also not achieving anything. Thì nó bắt đầu ở đây chỗ số 0 này, thì bạn thấy là khi áp lực ở con số 0 thì mình cũng không vui vẻ gì bởi vì mình không có làm gì hết. Và cái cột dọc thì mình cũng không đạt được cái kết quả gì hết. And then as we start to do a little bit more, our happiness goes up quite fast and our achievement is going up slowly. Thì khi mà chúng ta bắt đầu bỏ nhiều công sức hơn vào thì cái điểm hạnh phúc của chúng ta bắt đầu tăng lên, cũng như là cái điểm kết quả của chúng ta bắt đầu tăng lên. And then when we get to 3, we are on our maximum quality of life. We are on this point here. Và khi mà chúng ta có cái áp lực ở chỗ điểm 3 thì đó là cái lúc mà mình đạt được cái ngưỡng điểm cao nhất của hạnh phúc, giống như là cái đồ thị phía trên. Then, if we put more pressure on ourselves and we do more, we go through this trade-off zone. Thì sau đó khi mà chúng ta lại bỏ thêm nhiều công sức vào, chúng ta tạo áp lực hơn nữa cho bản thân thì chúng ta bắt đầu đến cái vùng gọi là vùng trả giá. So our achievement is going up, but our happiness is coming down. Thì lúc này cái thành tựu của chúng ta đi lên, nhưng mà cái mức độ hạnh phúc của chúng ta lại giảm xuống. And then we reach the point of maximum achievement, which is here. Và rồi ở đây chỗ số 7 này là chúng ta đạt được cái ngưỡng thành tựu cao nhất. After that, we are in a bad place because if we put even more pressure on ourselves, we become overstressed. Thì rồi sau đó, nếu như mà chúng ta lại còn bỏ thêm công sức nữa thì lúc đó là chúng ta đã làm việc quá cố, quá mức của mình và kết quả của mình lại đi xuống. So you can see when we are at 8 or 9 or 10, we have already very low happiness and our achievement is reducing as well. Thì bạn thấy khi mà cái áp lực của chúng ta ở thang điểm 8, 9 hoặc 10 thì càng ngày chúng ta càng ít hạnh phúc hơn và cái kết quả của chúng ta đạt được cũng càng ngày càng giảm xuống. So I think this diagram is a good diagram. It shows well the options you have for how you could live your life. Vậy thì tôi nghĩ rằng là cái đồ thị này nó là một cái hình ảnh rất là rõ ràng về cái cách thức mà bạn có thể sống cuộc đời của mình. And certainly we don't want to be at 8, 9 or 10 because if you were here, you could move across
And here you could achieve the same amount but have much more happiness. Thì hiển nhiên ở đây đó là chúng ta sẽ không muốn cái áp lực của mình ở mức 8, 9, 10, bởi vì bạn nhìn ở cái điểm màu đỏ này, tôi có thể đạt được cái kết quả tương tự như vậy, nhưng mà nếu như để áp lực của mình ở số 3 thì cái mức độ hạnh phúc của tôi nó cao hơn nhiều. Also, we don't want to be down here because if we push ourselves a bit more, we will be happier and achieve more. Và bên cạnh đó chúng ta cũng không muốn để áp lực của mình ở cái mức độ thấp ở bên dưới này, bởi vì chúng ta chỉ cần cố gắng thêm một ít nữa thôi thì mình sẽ vừa hạnh phúc hơn mà vừa đạt được nhiều kết quả hơn. So it's easy to say we need to be between 3 and 7. Thì coi như rất là dễ dàng hiển nhiên ở đây rồi, chúng ta muốn là mình ở cái mức từ 3 đến 7 điểm. But the question is, where exactly is best between 3 and 7? Nhưng mà câu hỏi ở đây là từ 3 đến 7 như vậy thì cái thang điểm nào là cái điểm nào ở đây là tốt nhất trong cái khoảng đó? So if you are someone who wants to maximize only your quality of life, then you would be at 3. Thì nếu như bạn là một người mà muốn có cái chất lượng cuộc sống của mình rất là cao, bạn muốn tập trung vào điều đó thì bạn có thể chọn là 3. If you want to maximize your achievement, you would be at 7. Còn nếu như mà bạn muốn tối ưu hóa được những thành tựu mà mình đạt được trong cuộc sống thì bạn hãy chọn điểm 7. But I think it may be better to be in between. Nhưng mà tôi nghĩ cái điểm tốt hơn của chúng ta là ở giữa cái khoảng đó. And this is because the curve is quite flat on the top. Đó là bởi vì bạn thấy cái đường cong này nè, nó khá là phẳng, nó khá là thẳng ở phía trên cùng này. So if you move from 7 to 6, Nên you nếu get a lot. Sorry, after you. Yeah, do that. Nên nếu như mà bạn rời từ 7 về 6, If you move from 7 to 6, you get a lot more happiness and you only have to lose a small amount of achievement. thì bạn sẽ đạt được nhiều hạnh phúc hơn, nhưng mà cái kết quả của bạn chỉ bị giảm rất ít thôi. And also, if you are wanting to maximize your happiness, Và nếu như mà bạn muốn tối ưu hóa cái hạnh phúc của mình, if you go from 3 to 4, nếu như mà bạn đi từ điểm 3 lên điểm 4, then you will achieve a lot more for only a small cost to your quality of life. thì bạn sẽ đạt được cái kết quả tốt hơn rất nhiều, mặc dù bạn chỉ phải đổi một cái phần nhỏ là hạnh phúc của mình trong cuộc sống thôi. So I think the best place to be is between 4 and 6. Vậy nên tôi nghĩ cái điểm tốt nhất của chúng ta đó là ở giữa 4 và 6. Yeah, I'm just thinking. So some people, they work very hard and they go to 7 or 8. Một vài người họ làm việc rất là vất vả và họ đi từ điểm 7 lên điểm 8. And then they have a holiday and they go down to 2 or 3 and they just sit on the beach or they do nothing for a few weeks. Rồi sau đó là họ đến cái kỳ nghỉ của mình, có thể là cuối tuần nghỉ ngơi hoặc là dành một kỳ nghỉ nằm ngoài bãi biển. Và lúc đó thì cái điểm áp lực của họ xuống khoảng 2-3 ở đây. And then they work too hard and then they take a holiday, work too hard, take a holiday, and they just swing between these two. Và rồi họ cứ như vậy, họ làm việc rất là vất vả ở thang điểm 7-8, sau đó họ lại đi nghỉ ngơi ở thang điểm 2-3, rồi cứ rất vất vả, nghỉ ngơi như vậy, và họ cứ đi qua đi lại giữa hai vùng. And I think you can do that if you want, but I think this is bad and this is bad. And I think it is better to be at 5 all the time if you can do it. Thì nếu như bạn muốn làm vậy thì cũng được, nhưng mà tôi nghĩ là cứ đi qua đi lại giữa hai vùng, vùng 7-8 cũng không tốt mà vùng 2-3 cũng không tốt. Tôi nghĩ là tốt hơn hết lúc nào chúng ta cũng giữ bản thân mình ở cái số 5 thôi. Now, there are some people who they have, I think of this as a balloon, and I think there are some people whose balloon is very small. Và tôi hay nghĩ cái đồ thị này là giống như là một quả bóng bay vậy. Và với một số người thì cái quả bóng bay của họ rất là nhỏ. So the most they can ever achieve is this much.
Vậy nên cái kết quả cao nhất mà họ có thể đạt được là ở đây. because they are very inefficient. Bởi vì họ làm việc không có hiệu quả. So time management is what affects the size of your balloon. Vậy nên quản trị thời gian chính là cái yếu tố ảnh hưởng đến kích thước quả bóng bay của bạn. So if you are very inefficient, you will never achieve more than this, and you will never be happier than this. Vậy nên nếu như mà hiệu suất của bạn không cao thì bạn không thể nào đạt được thành tựu hơn cái mức tối đa ở quả bóng nhỏ này, cũng như không thể nào hạnh phúc hơn mức tối đa của quả bóng nhỏ này được. And if you could be very efficient, your balloon could be huge. Còn nếu như mà bạn có cái hiệu suất rất là tốt thì quả bóng bay của bạn có thể vô cùng lớn. So then, if you were very efficient, you could achieve lots. In fact, I'm going to have red. You could achieve a very great amount if you were very efficient. Điều đó có nghĩa rằng là nếu như bạn làm việc rất hiệu quả, bạn có hiệu suất cao thì bạn có thể đạt được những cái kết quả vô cùng to lớn. And you could be happier because everything would be organized in your life. Và bạn cũng sẽ thấy hạnh phúc hơn bởi vì mọi thứ đều được sắp xếp, đều gọn gàng trong cuộc đời của bạn. And if you were aiming for this midpoint, you could achieve more and have a better quality of life. Và nếu như cái con số bạn nhắm tới là số 5 này thì như vậy có nghĩa là bạn vừa có được nhiều kết quả hơn trong cuộc sống mà bạn cũng có nhiều hạnh phúc hơn trong cuộc sống của mình. So, the question is, how can we get to be on a bigger balloon? Vậy thì câu hỏi ở đây là làm thế nào để chúng ta làm cho quả bóng bay của mình to lên được? And where do we want to be on the balloon? Do we want to be here or here or here? Và chúng ta muốn ở đâu trên quả bóng bay này? Ở điểm này hay điểm này? So, I have been thinking about this and I have got some answers for you now. Và tôi đã nghĩ về vấn đề này rất là nhiều. Bây giờ thì tôi có một số câu trả lời cho các bạn rồi. So, I'm now going to move on to my triangle to show that. Rồi giờ thì tôi sẽ đến cái hình tam giác của tôi để có thể trình bày cho các bạn. Right. So, most people, when they talk about time management, they talk about skills and systems. Đại đa số mọi người khi mà họ nói về quản trị thời gian thì họ sẽ nói về skills, kỹ năng và system, hệ thống. So skills would be things like, it would be things like saying no. Kỹ năng là kiểu như là giả sử như kỹ năng nói không. And saying no is important for your happiness, but it's also important to achieve the things that matter. Và biết cách nói không thì rất là quan trọng để đạt được cái hạnh phúc của bạn cũng như là đạt được nhiều kết quả hơn. And skills could also include delegating if you're a manager. Và kỹ năng thì cũng có thể là kỹ năng trao quyền nếu như bạn đang là một người quản lý. And then systems would be things like lists. It's important to write everything down. Và hệ thống là những cái ví dụ như là danh sách công việc, thì biết cách viết ra cái danh sách nó rất là quan trọng. Because then you won't forget anything, but also you have less stress in your mind. Bởi vì như vậy thì bạn sẽ không quên những điều mà mình cần làm và bạn cũng thấy ít áp lực hơn trong đầu của mình. And also lists can make you more creative. Và các danh sách cũng làm cho bạn trở nên sáng tạo hơn. Because if you write everything down so it's not in your head, you then have space in your head for new ideas to come into. Bởi vì nếu như bạn đã viết hết mọi thứ ra rồi thì trong đầu của bạn sẽ có nhiều khoảng không hơn để bạn có những ý tưởng mới. So I don't know what I'm doing next week because it's all written down and not in my head. Thì bây giờ tôi cũng không biết là mình sẽ làm gì ở trong cuối tuần sau, bởi vì mọi thứ tôi đã viết ra hết rồi, nó không có nằm trong đầu tôi bây giờ. And that means my mind is free to think of new things because I'm not thinking about next week. Điều đó có nghĩa rằng là đầu của tôi sẽ rất là rảnh rang để có thể nghĩ được những ý tưởng mới, bởi vì tôi không có bị bó kẹt ở trong những cái suy nghĩ là tuần sau phải làm gì. So these are the things that people usually talk about when they talk about time management.
Thì đây là những điều mà người ta thường nói đến khi mà chúng ta nhắc tới quản trị thời gian. And they are very good, but there is one problem. Chúng rất là tốt nhưng mà lại có một vấn đề. And the problem is that if you tell people to do things, they don't do them. Vấn đề ở đây đó là khi mà bạn kêu ai đó làm một cái gì đó thì họ không có làm. They don't have enough self-discipline to Họ do the things that they know they should do. họ không có đủ kỷ luật để có thể làm những cái điều mà họ biết là họ phải làm. And also they are sometimes not assertive enough. Và đôi khi đó là họ không có đủ sự chắc chắn. So we need to be assertive if we're going to say no sometimes. Thì chúng ta cần phải có được cái sự kiên định, sự quả quyết của mình để biết cách nói không. So all of your time wasters come either from yourself, Vậy nên tất cả những cái vấn đề mà bạn gặp phải hoặc là đến từ bản thân bạn, tức là vì kỷ luật. so they come from yourself not being disciplined enough, and then you spend time playing computer games or looking on Facebook or something. Đó là kiểu bản thân mình không có đủ sự tự kỷ luật và mình cứ ngồi đi chơi game hoặc là mình cứ đi lướt web thôi chứ không làm việc mình cần làm. Or they come from other people, and then they come from you not being assertive enough to say no to them. Hoặc là cái vấn đề đến từ người khác và vấn đề ở đây đó là bạn không có đủ quả quyết, không đủ chắc chắn để nói không với người khác. So it's either yourself not being disciplined or other people, and you're not being assertive enough with them. Vậy nên tóm lại rằng là hoặc là bạn không đủ kỷ luật hoặc là những người khác tìm tới bạn và bạn không có đủ quả quyết để có thể nói không với họ. So where can we get self-discipline and assertiveness from if we need more? Thế thì nếu như mà chúng ta muốn có thêm sự kỷ luật hay là thêm sự quả quyết thì chúng ta kiếm từ đâu? I realized the answer when I went to a talk by Steve Redgrave. Và tôi đã nhận ra được câu trả lời khi mà tôi tham dự một cái buổi chia sẻ của Steve Redgrave. You may not know who he is, but he's very famous in England because he got 4 gold medals for rowing. Thì tôi có thể rằng là bạn không biết ông ấy nhưng mà ông ấy rất là nổi tiếng ở Anh bởi vì ông ấy nhận được 4 huy chương vàng khi mà đua xe. And I went to the talk to hear about how he had managed to win 4 gold medals in the Và Olympics. Và thế là tôi đã đến tham dự cái buổi hội thảo của ông ấy để nghe ông ấy chia sẻ làm cách nào mà ông ấy đã đạt được 4 huy chương vàng ở trong Olympic như vậy. And he said that he had to row for 10 hours a day, either on a machine or on the river. 10 hours a day of rowing. Thì ông ấy đã nói rằng là ông ấy đã phải luyện tập 10 tiếng đồng hồ mỗi ngày để đua hoặc là luyện tập trên máy hoặc là ông ấy đua ở dưới nước để có được kết quả như vậy. And I remember thinking, he is very self-disciplined. Thế là tôi mới nghĩ rằng là ông ấy đúng là rất kỷ luật. Because if it was me, some days I would think, I can't be bothered with that. Bởi vì nếu như là tôi thì tôi sẽ nghĩ một số ngày tôi sẽ nghĩ rằng là hôm nay lười lắm không muốn làm đâu. I think he also was assertive. Và tôi nghĩ rằng là ông ấy cũng là một người rất là quả quyết. Because there will have been times when his wife will have said, Stephen, you must miss your practice because you must come to visit my mother. Và tôi nghĩ rằng ông ấy cũng là một người rất là quả quyết bởi vì chắc chắn sẽ phải có những lúc ông ấy nói rằng là những lúc mà ông ấy phải nghe vợ ông ấy nói rằng là Stephen, hôm nay anh đừng có luyện tập nữa bởi vì em muốn anh phải đi qua nhà mẹ với em. And he will say, no, I'm not coming to see your mother. I am rowing today. Và ông ấy sẽ phải trả lời rằng là không, hôm nay anh không đi thăm mẹ với em được, hôm nay anh vẫn phải luyện tập. I love hearing these sentences in Vietnamese. It's very interesting for me. Thầy khen là tiếng Việt nghe rất là lạ đối với thầy. So, he was very disciplined and very assertive. Tức là ông ấy là một người vừa có kỷ luật và vừa có sự quả quyết. And I thought maybe it was easy for him because he loves rowing. Thế là tôi mới nghĩ rằng là có thể là nó dễ đối với ông ấy bởi vì ông ấy rất là thích việc đua xe nước như thế này rồi.
So when we had questions at the end of his talk, I put my hand up to ask a question. Thế là vào cuối cái buổi chia sẻ đó, đến cái phần hỏi đáp tôi mới đưa tay lên để trả lời, để đặt một câu hỏi. And I said to him, do you love the rowing? Thế là tôi mới hỏi ông ấy là ông có thích cái công việc, cái bộ môn mình đang làm hay không? And he said, no, I hate it. Và ông ấy bảo rằng là không, tôi rất ghét nó. He said, it's boring and quite often painful. Và ông ấy bảo rằng là nó rất là chán và đôi khi còn đau đớn nữa. But I have to do it because I want to win the gold medal in the Olympics. Nhưng mà tôi vẫn phải làm nó bởi vì tôi muốn có được cái huy chương vàng ở trong Olympic. And I thought, aha, Và thế là tôi mới nghĩ ra, aha, because if you have clear goals, they give you these two things. thì ra là nếu như mà bạn có một mục tiêu rõ ràng, goals, thì nó sẽ cho bạn hai điều ở trên. If you know you want to sell a certain amount, you have to be disciplined and make the phone calls. Nếu như bạn biết rằng là bạn muốn đạt được một cái mục tiêu bán hàng cụ thể thì bạn sẽ có cái kỷ luật để bạn gọi nhiều cuộc điện thoại hơn. And in your personal life, if you have goals, you will be more disciplined as well. Trong cuộc sống của bạn cũng vậy, nếu như mà bạn có những mục tiêu rõ ràng thì bạn cũng dễ dàng giữ kỷ luật cho bản thân mình hơn. And also the goals will make you assertive because you will say no to all time wasters. Và cái mục tiêu cũng sẽ giúp cho bạn trở nên quả quyết hơn bởi vì bạn sẽ biết cách nói không với lại những thứ mà lãng phí thời gian và năng lượng của mình. And then the discipline will make you use the systems. Và rồi cái kỷ luật nó sẽ giúp cho bạn biết cách sử dụng hệ thống. And the assertiveness will make you use the skills. Và cái sự quả quyết của mình sẽ giúp cho bạn sử dụng các kỹ năng của bạn. And then, because you are using systems and skills, you will achieve the goals. Và bởi vì bạn đã sử dụng các kỹ năng cũng như hệ thống của mình hiệu quả nên bạn sẽ đạt được cái mục tiêu của mình. So this is one reason why if you have goals, you will achieve them. Và đây chính là một trong những lý do tại sao khi mà bạn có mục tiêu thì bạn sẽ có thể đạt được nó. I don't know about Singapore and Vietnam, but I know that in England, most people don't really have goals. Thì tôi không biết ở Singapore hay Việt Nam như thế nào, nhưng mà tôi biết rằng là ở Anh rất là hiếm người đặt ra mục tiêu cho mình. So most people drift through their lives. Đại đa số mọi người cứ trôi qua đời mình thôi. And they are not disciplined and they are not very assertive. Họ không có được kỷ luật, họ cũng không có được sự quả quyết. And then they don't achieve very much and they are not as happy as they could be. Và rồi họ không đạt được nhiều thành tựu mà mình muốn có cũng như là không có được hạnh phúc như họ có thể có. They have a very small balloon. Họ sống trong một quả bóng rất là nhỏ. So it all starts with having very clear goals. Vậy nên tất cả bắt đầu từ việc bạn có một cái mục tiêu rõ ràng. And these goals need to be for your home and your work. Và những mục tiêu này vừa phải có mục tiêu cho cuộc sống của bạn, cho ở nhà của mình cũng như là có mục tiêu cho công việc của bạn. And the goals should be not just for achievement, but for things that you enjoy doing as well. Và mục tiêu không phải chỉ là những mục tiêu để tạo ra thành tựu, tạo ra kết quả cho mình, mà còn là những mục tiêu để bạn có niềm vui, có được sự tận hưởng nữa. So, for example, one thing I like doing is playing the saxophone. Thì ví dụ một trong những thứ mà tôi rất là thích làm đó là chơi kèn saxophone. And one of my goals is to play in a band twice a week. Và một trong những mục tiêu của tôi đó là sẽ chơi kèn ở trong một ban nhạc khoảng 2 buổi tối một tuần. But this is an enjoyment goal, not an achievement goal. Thì đây là một cái mục tiêu để tận hưởng chứ không phải là một mục tiêu để tạo ra kết quả hay thành tựu. Because I know that I will not be famous. Bởi vì tôi biết là tôi sẽ không nổi tiếng được. I am just doing it because I like it. Tôi chỉ làm vì tôi thích thôi.
So I want to explain that goals are not about money. Vậy nên tôi muốn giải thích ở đây là mục tiêu không phải là về tiền bạc. Because money may come from achievement, but it won't make you happy. Bởi vì tiền bạc nó có thể tạo ra cái thành tựu nhưng nó sẽ không mang lại hạnh phúc cho bạn. So I have some friends who have much more money than me, Tôi có một vài người bạn mà có nhiều tiền hơn tôi, but they are not happier. nhưng mà họ lại không hạnh phúc hơn. And why would this be? Thế thì tại sao lại như vậy? Because if you spend twice as much money on your car, you will have a better car. Đó là bởi vì nếu như mà bạn bỏ ra gấp đôi số tiền của mình cho một chiếc xe thì bạn có thể có được chiếc xe tốt gấp đôi. And if you spend twice as much money on a bottle of wine, it will taste nicer. Và hoặc là bạn sẽ bỏ gấp đôi số tiền của mình cho một chai rượu thì bạn có thể là có được cái rượu chất lượng hơn. But only 10% nicer. Nhưng mà chất lượng hơn có thể chỉ có chất lượng hơn 10% thôi. Twice as much money for 10% nicer wine. Giá tiền thì gấp đôi nhưng mà chất lượng rượu thì chỉ tốt hơn 10% thôi. And the problem is it costs you more than 10% to earn twice as much money. Và vấn đề ở đây đó là bạn sẽ cần bỏ ra nhiều hơn là 10% để có thể kiếm được gấp đôi số tiền. To earn the extra money, you have to work longer hours and have less time with your family. Để kiếm được nhiều tiền hơn thì bạn sẽ phải làm việc nhiều thời gian hơn, có ít thời gian cho gia đình của mình hơn. So maybe you achieve more at work, but you have to enjoy less at home. Điều đó có nghĩa là đúng là bạn có thể có được nhiều kết quả hơn trong công việc, nhưng mà bạn lại phải hy sinh được sự vui vẻ, sự tận hưởng ở nhà của mình. You have to go from 5 to 7 to earn the extra money. Bạn sẽ phải đi từ 5 sang 7 để có thể kiếm được thêm số tiền đó. So your happiness is reduced. Có nghĩa rằng là cái mức độ hạnh phúc của bạn bị giảm xuống. So the price you pay to earn more money outweighs the benefit of the money. Vậy nên cái giá mà bạn phải trả ra để bạn kiếm được nhiều tiền hơn, nó đã nhiều hơn so với cái 10% bạn đạt được. By the way, I'm planning people can ask questions at the end. Và ban đầu thì tôi dự định là mình sẽ có một cái phần hỏi đáp ở cuối giờ, được chưa ạ? So, I want to say a little bit more about goals now for the last part. Rồi ở phần cuối này thì tôi muốn nói chuyện cụ thể hơn một tí về các mục tiêu. And firstly, success or achievement should be private, not public. Đầu tiên đó là thành công hay là những thành tựu của mình, nó nên là một cái gì đó riêng tư chứ không phải là một cái thứ ngoài đại chúng công cộng. So your success goals are not about being famous or rich. Tức là mục tiêu thành công của bạn không nên là một cái mục tiêu là mình sẽ trở nên nổi tiếng hay là mình sẽ giàu có. They are about succeeding at what you want to succeed. Nó nên là thành công ở một cái điều mà bạn muốn đạt được thành công. So maybe success is to play the saxophone in a band. Có thể thành công sẽ là mình chơi được kèn saxophone ở trong một ban nhạc. Or maybe success is to learn to speak very good Spanish. Hoặc có thể thành công đó là học cách nói tiếng Tây Ban Nha thật là hay. Maybe success is to teach sport to a children's team. Thành công cũng có thể là dạy một cái bộ môn thể thao nào đó cho một cái nhóm trẻ nhỏ. So success is to achieve whatever you want to achieve. And somebody says definitely a happy family. I agree with that. Và thành công ở đây là cuối cùng thì nó là đạt được cái điều mà bạn muốn đạt được. Giống như ở đây có một bạn nói rằng là có một gia đình hạnh phúc, tôi hoàn toàn đồng ý. So this is internal success, not external success, which is fame and money. Tức là chúng ta đang nói đến những cái thành công nội tại, thành công đến từ bên trong mình, chứ không phải là những cái thành công bên ngoài như là sự nổi tiếng hay là giàu có. If you think money will make you happy, you can spend your whole life chasing it and being disappointed.
Nếu như bạn nghĩ rằng là tiền sẽ mang lại cho bạn hạnh phúc thì bạn có thể dành cả đời của mình ra để theo đuổi nó và cuối cùng chỉ là thất vọng thôi. I've just seen in the comments that Và one person has a goal to speak very good Spanish. Và có một người ở đây là vừa mới bình luận mục tiêu của người ấy đó là sẽ nói được tiếng Tây Ban Nha thật là hay. And sometimes when I go on holiday, I wish I could speak good Spanish. Đôi khi mà tôi đi chơi những cái kỳ nghỉ á, tôi cũng ước rằng là mình nói được tiếng Anh thật là tốt. So I have come up with a clever plan. Vậy nên là tôi đã có một cái kế hoạch vô cùng thông thái. I am persuading my wife to learn Spanish. Đó là tôi đang tính là thuyết phục vợ của tôi để cô ấy đi học tiếng Tây Ban Nha. It is unfortunately true. Không may là đúng là như vậy. So, so success goals, achievement goals should be internal success, not external. It's not about fame and it's not about money. Vậy nên thành công hay là những cái thành tựu kết quả mình muốn đạt được nên là những cái thành công nội tại chứ không phải là thành công cho bên ngoài như là danh tiếng hay là tiền bạc hay là giàu có. But what about your happiness goals? Your enjoyment goals? What would they be? Thế thì những cái mục tiêu về hạnh phúc hay là những cái mục tiêu về tận hưởng của mình thì sao? Nó nên là cái gì ạ? So we've got the past, the present and the future. Thì ở đây chúng ta có quá khứ, past, hiện tại, present và tương lai, future. And the past is gone, we can't change it. Quá khứ thì đã qua rồi, chúng ta không thay đổi được. We can learn from it, but we Chúng ta- can't change it. Chúng ta có thể học từ quá khứ nhưng mà không thể thay đổi nó. But we can change the present and the future. Nhưng chúng ta có thể thay đổi được hiện tại và tương lai. So the present is about enjoyment. Vậy And nên, the future, the present is about enjoyment. vậy nên hiện tại đó là chúng ta nói về sự tận hưởng, sự vui vẻ. And the future is about achievement. Tương lai là chúng ta nói về các thành tựu, các kết quả. So our goals must not be only about the present, because then we won't enjoy the future. Mục tiêu của chúng ta không thể chỉ có ở hiện tại được, bởi vì như vậy chúng ta không thể vui vẻ trong tương lai. And our goals must not be only about the future, because then it will never come and we will never enjoy the present. Và mục tiêu của chúng ta không thể chỉ có ở tương lai được, bởi vì nó không bao giờ đến và chúng ta không thể tận hưởng những giây phút ở hiện tại. So ideally, we will have some goals to have fun in the present and some goals to achieve in the future. Điều đó có nghĩa là chúng ta nên có một số những cái mục tiêu để có thể tận hưởng ở hiện tại và một số mục tiêu để đạt được thành công hoặc là những cái thành tựu trong tương lai. And these goals will apply to both home and work. Và hai loại mục tiêu này sẽ áp dụng cho cả công việc cũng như là những thứ ngoài công việc hay ở gia đình của bạn. And the most important thing is to write them down. Và điều quan trọng nhất đó là bạn cần phải viết nó xuống. I did this 20 years ago. I wrote a list of goals. 20 năm trước tôi đã làm điều này, đó là tôi viết ra cái danh sách những cái mục tiêu của mình. I did it because I was reading a book and the book told me to. Tôi làm điều đó là bởi vì lúc đó tôi đã đọc một quyển sách và quyển sách bảo tôi cần làm như vậy. So I wrote a big list of everything I could think of. Thế là tôi mới viết ra một cái danh sách dài những cái điều, tất cả những điều mà tôi nghĩ đến. More money, a very nice car, Nhiều tiền hơn, có xe đẹp, a house with a view of the sea, có nhà hướng biển, a dog. một con chó. I like dogs. I don't know why. Tôi rất là thích chó, không biết vì sao. And then I thought, what other pets do I want? Và tôi tiếp tục nghĩ là mình còn thích con thú cưng nào nữa nhỉ? And I thought, not a cat, not a rabbit, Rồi tôi bảo là mèo là không rồi, thỏ cũng không, not a fish. không cá cũng không. And I thought, two children would be good. Thế là tôi mới nghĩ là có 2 đứa con thì cũng hay đấy. Maybe a boy and a girl. Hoặc có thể là một thằng con trai và một cô con gái. And then I thought, I'll need a wife. Và thế là tôi mới nghĩ là vậy là mình cần một người vợ.
And I am ashamed to say they were in that order on my list: dog, children, wife. Và tôi khá là xấu hổ khi mà phải thú nhận rằng cái thứ tự trong danh sách của tôi là như vậy. Có con chó, rồi có đứa con, rồi mới đến có người vợ. Now they are not in that order because my wife, no, the dog is still top. Thì bây giờ cái danh sách của tôi, con chó nó vẫn là đứng đầu danh sách. Anyway, I wrote the list: house, car, money, dog, children, wife. Thì nói chung là tôi đã viết ra danh sách như vậy, đó là có nhà, có tiền, có chó, có con, có vợ. Play the saxophone, go on holiday a lot. Chơi kèn saxophone, đi thật là nhiều kỳ nghỉ dưỡng. And the book said I must read my list every morning when I get up and every night before I go to bed. Và quyển sách đó cũng nói tôi rằng là tôi cần phải đọc qua cái danh sách mục tiêu của mình vào mỗi buổi sáng khi mình mới thức dậy, cũng như là mỗi buổi tối trước khi mình đi ngủ. And I did this every day for 1 week. Và thế là tôi đã làm điều đó trong cả một tuần, mỗi ngày. Until I got bored with reading my list every day. Cho đến khi mà tôi thấy rằng là việc đọc cái danh sách mục tiêu của mình mỗi ngày như vậy nó chán quá đi. And I left the list on the side, and after a few weeks it got lost. Thế là tôi mới để lại cái danh sách mục tiêu của mình trên bàn, và vài tuần sau thì nó biến mất. And I forgot all about it for 3 years. Và 3 năm trời tôi hoàn toàn quên về danh sách đó. And then I was moving to a new house because I was starting a new job in a different part of the country. Thế là lúc đó tôi mới dọn nhà tới một thành phố khác, bởi vì tôi bắt đầu một công việc mới ở một cái thành phố khác trong quốc gia này. And I found the list. It had fallen down behind the cupboard. Lúc mà dọn nhà thì tôi phát hiện, tìm ra lại được cái danh sách mục tiêu của mình, nó rớt ra từ cái tấm thảm. So I took out the list and I scraped off the dust and the spider's webs. Thế là tôi cầm cái danh sách mục tiêu của mình lên, rồi tôi phủi bụi đi, cũng như là phủi những cái mạng nhện ra. And I read the list and everything had come true. Và tôi đọc cái danh sách đó thì tất cả mọi thứ trong danh sách đã thành hiện thực. And my first thought was, why? Is it chance or is something happening? Suy nghĩ của tôi ngay lập tức là tại sao? Liệu đây là một sự tình cờ hay là có một điều gì đó đang diễn ra? And then I thought, I don't mind how it works, but if it works, I will use it to make a second list. Thế là tôi mới nghĩ rằng là tôi không biết là tại sao nó lại hiệu quả, mình lại có được cái kết quả này. Nhưng mà nếu như nó hiệu quả như vậy thì tôi sẽ viết cái danh sách một lần nữa, lần thứ hai. So on my second list, I only put 2 things. Thì ở trên cái danh sách thứ hai, danh sách mục tiêu của mình, tôi chỉ để có 2 điều thôi. Because I had learned that my first list was too much about money and too much about possessions. Bởi vì tôi nhận ra được rằng là cái danh sách đầu tiên mình nói quá nhiều về tiền bạc cũng như là sở hữu, vật chất. And my expensive, lovely car had not made me happy. Và cái chiếc xe đắt đỏ xinh yêu của tôi thì lại không làm tôi hạnh phúc hơn. So my second list, the 2 things I put were to find a job I really enjoy. Và ở trên cái danh sách mục tiêu thứ hai đó, tôi đã viết điều đầu tiên, đó là tìm được một cái công việc mà mình thật sự yêu thích. Because at the time I was running a factory and it was very, very stressful. Bởi vì lúc đó là tôi đang vận hành một cái xưởng nhà máy và công việc rất là áp lực. So a job I enjoy, but also I wanted to only work 2 or 3 days a week. Thì thứ nhất là có được công việc mà mình yêu thích, nhưng mà cái thứ hai đó là mình chỉ cần làm việc khoảng 2-3 ngày một tuần thôi. And if you run a factory, it's very hard to do that. Và nếu như mà bạn là một người mà vận hành một nhà máy á, thì rất là khó đạt được kết quả đó. I was working 6 days a week. Bởi lúc đó là tôi làm việc 6 ngày một tuần. So that's what I wrote. A job I enjoy, 2 or 3 days a week. Thì đó chính là 2 điều tôi viết trong danh sách mục tiêu của mình. Có được công việc mình yêu thích và làm việc 2-3 ngày một tuần. And I thought, right, we will now see if writing down my goals makes them happen.
Và thế là tôi mới tự nhủ rằng là rồi để coi là viết ra những mục tiêu như vậy có khiến cho nó xảy ra hay không. And I put the piece of paper on my fridge. Và tôi mới dán tờ giấy mục tiêu đó lên trên cái tủ lạnh nhà mình. And again, nothing happened for about 2 or 3 years. Và một lần nữa cũng không có gì xảy ra trong khoảng 2-3 năm. And then I ended up moving to a new job Và rồi sau đó cuối cùng thì tôi lại chuyển qua một công việc mới as a university lecturer. là một giảng viên ở trường đại học. So I went from running a factory to teaching students. Tức là từ việc vận hành một cái xưởng sản xuất sang chuyện giảng dạy cho học trò, cho sinh viên. And it turned out to be a job that I really enjoyed. Và không ngờ đó lại là một công việc mà tôi vô cùng yêu thích. And we had to teach 100 days a year. Và chúng tôi cần phải dạy là 100 ngày một năm. Which is 2 or 3 days a week. Thì đó tức là 2 đến 3 ngày một tuần đó. So I thought, it has happened again. A second time my goals have come true. Thế là tôi mới nghĩ là ôi, nó lại xảy ra một lần nữa và những gì tôi viết ra nó lại trở thành sự thật. So now I'm on my third list. Vậy nên bây giờ tôi đang giữ cái danh sách số 3 của mình. And it's big. Và danh sách này thì to đó. So I set a goal a couple of years ago to have lots of videos on the internet that people would view and I would get paid for each one they view. Thì một trong những mục tiêu tôi đã viết vài năm trước đó là mình có được nhiều cái video giảng dạy ở trên Internet. Người ta sẽ coi những cái video đó và tôi sẽ nhận được cái thu nhập từ đó. And now that one has happened. Và cái đó thì nó đang xảy ra rồi. So now I have more goals which I'm working on. Và hiện nay thì tôi đang có nhiều mục tiêu mà mình đang nhắm tới hơn. For example, to teach other people how to run training courses. Ví dụ như là dạy cho người khác để họ biết cách giảng dạy trong những khóa học. And also to increase the amount of happiness in the world. Và hơn nữa đó là mình có thể tăng được cái mức độ hạnh phúc trên thế giới. So on YouTube, you can have a look at my World Happiness Project channel. Thì ở trên YouTube các bạn có thể tìm cái kênh của tôi tên là World Happiness Project. And you can even see my dog there. Và bạn cũng có thể thấy hình của con chó nhà tôi trên đó nữa. So, you must write your goals down on a piece of paper and they will come true. Vậy thì bạn cần phải viết ra cái mục tiêu của mình, viết ra giấy, rồi nó sẽ trở thành sự thật. But I want to go back briefly to why writing down your goals makes them happen. Nhưng mà tôi muốn nói qua một tí là tại sao việc viết ra những mục tiêu của mình lại khiến nó trở thành sự thật. And it's partly because writing your goals makes you more self-disciplined and more assertive. Một trong những lý do đó là bởi vì khi bạn viết ra mục tiêu, nó cũng làm cho bạn trở nên kỷ luật hơn và có được sự quả quyết hơn. But it's also because it gives you the right direction to go in. Hơn nữa đó là nó cho bạn được cái định hướng đúng đắn để bạn đi. So it's like setting the sat nav in your car. Cái này giống như kiểu là bạn đặt bản đồ cái vị trí bạn muốn đến ở trong xe của mình vậy. And even if you get some turnings wrong, you will arrive at your chosen destination. Thì cho dù trên đường đi bạn có rẽ sai ở đôi chỗ thì cuối cùng bạn cũng sẽ đến được cái đích đến mà mình đã chọn. So every day you make lots of small decisions and your brain will take you towards your goals. Và mỗi ngày bạn thường phải đưa ra rất là nhiều những quyết định và bộ não của bạn sẽ mang bạn đến cái mục tiêu của mình. So goals give you direction, but they also make you go faster because you're more disciplined and more assertive. Tức là mục tiêu nó cho bạn cái định hướng và hơn nữa nó cũng giúp bạn đạt được những điều đó nhanh hơn bởi vì bạn có nhiều kỷ luật hơn cũng như là nhiều quả quyết hơn. But remember, you must put some things that you enjoy doing as well as things you want to achieve. Nhưng mà hãy nhớ là bạn vừa phải có những cái mục tiêu, những điều mà bạn muốn tận hưởng cũng như là những cái kết quả, những thành tựu mà bạn muốn đạt được. So these could be, for example, to spend more time with your friends.
thì nó có thể là dành nhiều thời gian hơn với bạn bè của mình. And maybe get rid of some friends who don't make you happy, so you have more time for the ones who do make you happy. Hoặc là bỏ bớt một số những người bạn mà bạn không thấy hạnh phúc lắm khi ở bên, để mình có nhiều khoảng không để cho những cái người bạn mới vào. Also, helping other people will make you happier. Và hơn nữa, giúp đỡ người khác cũng làm cho bạn hạnh phúc hơn. Because you feel good when they feel good. Bởi vì mình cảm thấy rất là tuyệt vời khi mình giúp cho người ta cảm thấy tuyệt vời. And then sometimes they also help you, so you get happiness twice. Và đôi khi họ còn giúp đỡ lại bạn nữa, tức là mình được hạnh phúc nhân đôi. And finally, my last point about happiness is you don't have to be the best at what you do. Và điều cuối cùng tôi muốn nói về hạnh phúc đó là bạn không cần phải là người giỏi nhất trong những điều bạn làm. So if you go back to my saxophone example, I'm not trying to be the best in the world. Nếu như mà bạn quay về lại cái ví dụ kèn saxophone của tôi lúc nãy, tôi không có cố gắng để trở thành cái người thổi kèn saxophone hay nhất thế giới. And I'm not trying to be better than someone else. Và tôi cũng không có cố để mình giỏi hơn bất kỳ ai cả. I just want to be good enough to enjoy doing it. Tôi chỉ muốn mình đủ giỏi để có thể tận hưởng nó thôi là được. So it is better to do the saxophone badly and tennis badly. Vậy thì khi mà mình thổi kèn không hay lắm, hay là mình chơi tennis không hay lắm, than it is to work very hard on just the saxophone or very hard on just tennis. thì nó vẫn tốt hơn so với chuyện là mình cố gắng quá mức chỉ để chơi kèn saxophone hay cố gắng quá mức chỉ để chơi tennis. So I don't know what the Vietnamese word is, but we would call it dabbling. You get more happiness from dabbling in several things than trying to be a master at one. Thì thông thường bạn sẽ có được cái hạnh phúc khi mà bạn có thể giỏi vừa vừa trong nhiều lĩnh vực hơn là bạn rất là giỏi chỉ ở trong một lĩnh vực thôi. So when you're writing your goals, don't worry about whether you can be the best in the world. You don't have to be. You can still have it as a goal to play tennis or play the saxophone. Vậy nên khi mà bạn viết ra mục tiêu của mình, bạn đừng có quá lo lắng về chuyện là mình phải trở thành người giỏi nhất ở trên thế giới. Không sao cả, bạn cứ có thể viết ra để mình tận hưởng việc chơi kèn saxophone hay là chơi thể thao của bạn. So now I only have 3 minutes left. So maybe if anybody wants to ask me a question, I will try and answer it. Vâng, và bây giờ thì tôi còn khoảng chừng 3 phút với các bạn. Nếu như ai có bất kỳ câu hỏi nào thì các bạn có thể đặt ra và tôi sẽ trả lời cho mình ạ. Các anh chị mình có thể viết câu hỏi của mình bằng tiếng Anh hoặc là bằng tiếng Việt. Tiếng Anh thì thầy sẽ trả lời luôn, còn tiếng Việt thì Tú sẽ dịch lại cho thầy ạ. Hi, Mr. Chris. I am Winho here. Thanks for Hi. taking the time for give EDUNETWORK a very wonderful training today. I'm sure all our members today enjoy the training with you. I'm sure this training will not be last, and there will be more further chance for us to learn from you more. Now, on behalf of the member here, and would like to thank you for the training. Thanks so much, and we wish you always success and happiness. Goodbye, and we will see you soon. Yes. Thank you. Thanks so much. Thank you for all the nice comments people have been writing as well. Và tôi cũng rất là cảm ơn tất cả những cái lời bình luận rất là dễ thương mà các bạn đã viết. Yeah. So all you have to do, think about your goals, write them down, aim to be at 5, and then you will be happy and succeed. Vậy nên tóm lại tất cả những gì bạn làm đó là hãy viết ra những cái mục tiêu của mình, cố gắng giữ cái công sức của mình, áp lực của mình nằm ở ngưỡng số 5 và bạn sẽ đạt được thành công và hạnh phúc. And I will see you all soon again, I hope. Và hẹn là sớm gặp lại các bạn, tôi rất là hy vọng. Bye for now. Và xin chào các bạn. Thank you. Thanks so much. Thank you, Chris.